cứu chị phát. Nghỉ Tết các cháu chơi game nhiều quá, chị không đỡ nổi. Giờ ấy, mình già rồi, não tuy ấy, nó nhăn hơn nhưng mà tay chậm đi, thua là đúng rồi. Bây giờ ấy, chị phải chêm thêm tí công nghệ nó mới tài được. Đây là Backbone One PlayStation Edition và trên tay mình đây đang là phiên bản sử dụng Type-C để kết nối. Và ngoài ra em nó có thêm cả phiên bản Lightning dành cho những anh em sử dụng iPhone từ 14 trở xuống. Và cái điều mình thích nhất ở chiếc tay cầm này ấy, là nó không cần sạc mà cái cổng sạc được trang bị ở đây là dùng để sạc điện thoại. Và ngoài ra ấy, thì nó cũng được trang bị thêm cổng jack 3.5mm để cắm tai nghe lúc các bạn chơi game luôn, rất là tiện. Và con này ấy thì nó cũng tương thích với rất là nhiều thiết bị. Nó cũng sẽ có cái app hỗ trợ tên là Backbone luôn. Và trong app thì chúng ta sẽ bao gồm rất là nhiều tựa game đến từ các nền tảng khác nhau, tha hồ mà lựa chọn nhá. Ngoài việc biến các thiết bị iOS hay là Android của các bạn ấy thành máy chơi game thì bản thân con này cũng có thể sử dụng là một chiếc tay cầm kết nối với PlayStation này, kết nối với Xbox hay là Steam thông qua các ứng dụng để có thể chơi game nhá. Thế nên ấy là chị cân nhắc thử xem sao nhá. Tết năm nay nghỉ Tết dài hơn đấy, cầm về mà hành các cháu.